giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sáng nay, ngày 25 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 4 đưa vụ ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng, tra xét xử sơ thẩm về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi. Đây là vụ việc khiến dư luận đặc biệt quan tâm. Mặc dù phiên tòa được xử kín vì liên quan đến người chưa thành niên, tuy nhiên, diễn biến cho thấy, ngay từ sáng sớm đã có rất đông cơ quan báo chí và người dân có mặt tại cổng Tòa án Nhân dân quy bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4. Ông Nguyễn Hữu Linh cũng đến Tòa án Nhân dân quận 4 từ rất sớm. Khi thấy nhiều phóng viên đưa máy chụp hình, bị cáo này vội đưa tay che mặt, sau đó chạy vào nhà vệ sinh của Tòa án Nhân dân quy bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4. Được biết, ông Nguyễn Hải Nam, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, được phân công làm chủ tọa phiên tòa ngày hôm nay. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan công tố cho rằng hành vi phạm tội của nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã rõ theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự 2015 về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 cho rằng hành vi của ông Linh là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến nhân phẩm, danh dự của người dưới 16 tuổi, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội tại địa phương. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dư luận đặc biệt chú ý quan tâm phiên tòa xét xử ông Nguyễn Hữu Linh. Bản thân ông Linh được xác định là người làm việc trong lĩnh vực tư pháp nhưng vi phạm pháp luật, tạo dư luận xấu, ảnh hưởng đến hình ảnh của cơ quan tư pháp nên cần xử lý nghiêm để răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung. Theo hồ sơ, chiều ngày 2 tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 4, thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông tin trên mạng xã hội đăng tải clip mô tả sự việc một người đàn ông có hành động ôm hôn bé gái trong thang máy chung cư trên địa bàn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Nguyễn Hữu Linh đến tòa án cụ thể. Thông tin từ đoạn video ghi lại khoảng 21 giờ 10 phút ngày 1 tháng 4, một bé gái cầm bọc đồ đi vào thang máy. Theo sau bé gái vào thang máy là một người đàn ông mặc áo xanh, tay cầm điện thoại. Sau đó, có một người mặc sắc phục bảo vệ, cầm một vật như thẻ từ vào bấm thang máy cho bé gái. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Lúc này, người đàn ông tay cầm điện thoại cũng đưa ra thẻ từ bấm thang máy. Khi bảo vệ bước ra, thang máy đóng lại và di chuyển. Cũng là lúc người đàn ông có những dấu hiệu dâm ô bé gái. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, cơ quan chức năng đã xác định sự việc xảy ra trong thang máy xảy ra tại chung cư Galaxy 9 trên đường Nguyễn Khoái. Về giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel 1, quận 4. Khi điều tra, ban quản lý, chung cư trình báo, tối 1 tháng 4, ban quản lý được bảo vệ báo có một người đàn ông ôm hôn bé gái trong thang máy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay lập tức, ban quản lý chung cư đã xem lại camera, rà soát các căn hộ liên quan và kiểm tra thẻ ID vào thang máy. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó ông trốn vào nhà vệ sinh của Tòa án Nhân dân quận 4. Khi xác định được người liên quan, ban quản lý chung cư yêu cầu tạm ngắt nguồn điện sinh hoạt tại căn hộ trên. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến sáng 2 tháng 4, ban quản lý đã mời người đàn ông này xuống làm việc. Sau khi xem lại camera, người đàn ông này thừa nhận có hành động ôm hôn bé gái. Lúc này ban quản lý chung cư lập biên bản ghi nhận sự việc. Qua đó, kết quả điều tra xác định, người đàn ông có dấu hiệu dâm ô bé gái này là ông Nguyễn Hữu Linh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tại cơ quan điều tra, ông Linh khai nhận do có uống rượu bia nên đã có những hành vi nêu trên.
Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Linh thừa nhận, khi vào thang máy ông gặp bé gái dễ thương nên ôm và hôn bé chứ không có mục đích để thỏa mãn tính dục. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi sự việc xảy ra, cha mẹ cháu bé cũng đề nghị không xử lý ông Linh, bởi người này đã gặp gỡ, xin lỗi gia đình và cha mẹ cháu cho rằng cháu không bị tổn thương gì. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, dù không có đơn tố cáo của người bị hại nhưng dư luận rất phẫn nộ với hành vi của người đàn ông này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Hữu Linh. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Linh khi làm việc với Ban Quản lý Trung cư Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 cho rằng, việc truy tố ông Linh đúng người đúng tội. Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, truy tố, ông Linh không thừa nhận hành vi dâm ô đối với trẻ em. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thậm chí ông Linh giải thích rằng, việc ôm hôn cháu bé trong thang máy xuất phát từ sự quý mến. Gia đình ông Linh và gia đình cháu bé có quen biết nhau. Cụ thể, ông Linh thừa nhận tay phải vịn vào má trái bé gái, tay trái cầm điện thoại và hôn bằng mũi lên má phải bé gái rồi buông ra. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, ông Linh tiếp tục dùng tay phải ôm tròn ra sau lưng và đặt tay lên vai trái bé gái và hôn lên má trái cháu. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, luật sư Trần Bá Học, luật sư bào chữa cho ông Linh, đã gửi bản kiến nghị dài 5 trang gửi Tòa án Nhân dân Quy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel 4 và thẩm phán Nguyễn Hải Nam để kiến nghị Tòa án Nhân dân quận 4 trả hồ sơ điều tra bổ sung nhiều tình tiết chưa rõ trong vụ án. Ngày 5 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 4 đã ra quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vì thiếu các chứng cứ chứng minh mà không thể bổ sung tại phiên tòa được. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hành vi của ông Linh trong thang máy ngay sau khi Tòa án Nhân dân quận 4 trả hồ sơ. Ngày 6 tháng 6, Viện Kiểm sát Nhân dân Quy. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4 đã hoàn trả lại hồ sơ cho Tòa án Nhân dân quận 4 với lý do cáo trạng đã nêu rõ hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Hữu Linh theo đúng quy định Bộ luật TTHS. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về kết luận giám định theo như nội dung thứ hai và Tòa án Nhân dân quận 4 đề nghị điều tra làm rõ, Viện Kiểm sát Nhân dân Quy giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel 4 cho rằng, kết luận giám định thuộc thẩm quyền của và trách nhiệm của cơ quan giám định theo quy định của pháp luật. Do vậy, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 giữ nguyên cáo trạng truy tố ông Nguyễn Hữu Linh. Theo Lê Nguyễn, gia đình và xã hội, bản quyền của Trung